bên gạt đài quay. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiểu quá giới anh, đời này đừng có. Mấy thằng ngông
trên sông hàng hải. Chuyện anh em từ phía bờ đông cập bến là Mông Công xếp hàng đãi. Nói chứ chơi thì không bằng ai, nhưng mà dùng này ít ai bằng tao. Còn tiền phải đếm bằng mấy hồng ngọc trên bàn lại tưởng đồng tao á. Đừng chơi vũ từ đêm của mấy thằng đi. Năm cũ đã qua, cùng nhau đón năm mới bình an muôn nhà. Yêu thương ấm no, mình cùng nơi cùng nhau trở về sum vầy, tiếng cười khắp muôn nhà. Tiếng pháo năm mới rộn ràng, cùng ngàn câu chúc an lành, chào năm mới bình an, hoa đào thắm tươi. Một cành hoa rơi ngang vai em xin đưa tay với lấy bài tình ca trao cho anh mong sao anh sang ghé lấy. Dù thời gian bao nhiêu năm em vẫn yêu anh thế đây, hỏi thế gian có ai yêu anh bằng em này. Dù là lời chẳng nhiều cũng chẳng hề cầu kỳ, nhưng tình yêu đánh lộn thì không biết thằng nào hơn nào, chứ lên bàn nhậu tôi chấp chú trước hai chai. Thầm tớ từ bé không có gia đình, chỉ sống cùng mẹ tôi với cha mình, không ai dạy dỗ. Hoa lá trổ bông, em đây chưa chồng, anh có bằng lòng qua thư tiếng nào cùng em. Hai bên nhà ta sẽ kết chặt tình, anh mau mau tin còn nhanh đón em về. Oh my. Hey yo Masu, let's turn this shit up. Tôi vẫn cứ đứng đợi em nhẹ bước đến vì đã thôi hoài trời cho gió heo mình vì tôi đã lỡ yêu em cũng may từng vì nhà em quá xa tôi mới được trong ngóng. Giống không? Chưa chắc đã giống đâu. Và đây là anh Năm Trà Cú và anh Ba Báo. Cảm ơn anh.
anh cầm kê à. Kẻ cho anh cầm kê em ơi, em kẻ cho anh cầm kê. Và đây là anh Nam Trà Cú và anh Ba Báo.